Let's start with the orbitaler. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với cái điểm là orbitale, tức là mình hay đọc là orbital đó, hay đọc là orbitale. So, supplementarily, the most inferior edge of the orbital ring is defined as the orbital. Thì cái điểm đó là cây bờ dưới ổ mắt, thì cái điểm thấp nhất của cây bờ dưới ổ mắt đó là điểm orbital. The location of orbital in dry skull. Đây một cái sọ phô, đây có mô hình của một cái sọ phô, thì cái điểm nó nằm ở chỗ này. In dry skull, it is very easy to locate the orbital. Đây một cái sọ phô mình chấm cái điểm mà dưới ổ mắt rất là dễ. But not in a symbologram. Nhưng mà nó không có trên cái symbologram thì không có dễ như vậy. There are two orbital rings, so two images would be overlapped, and you should identify the midpoint of two images. Chúng ta có hai cái vành ổ mắt bên trái bên phải và hai cái bờ dưới ổ mắt biến thành hai điểm. Nếu chúng ta có thể chọn cái điểm trung gian, cái điểm mà giữa của hai điểm đó. And next one is anterior nasal spine. Điểm kế tiếp đó là điểm cai mũi trước. Inferior to the orbitale, a thin midline structure supporting the nose projects anteriorly, and it is called anterior nasal spine. Thì cái điểm mà cái gai mũi trước là điểm trên từ giữa, nó nâng đỡ cái mũi là điểm mà vô nhất của cái ở cây phần của cây hốc mũi đó, cây hố đây đó. Đây cái điểm vô ra phía trước nhất đó là điểm gai mũi trước. In dry skull, you can identify the landmark ANS as the tip of the nasal spine. Chúng ta trên cái sọ mình rất là dễ dàng có thể nhận diện được cái điểm là ANS, tức là điểm gai mũi trước. It is the anteriormost portion of the base of the maxillary nasal cavity. Cho nên thì đó là một cái điểm ở đây cái bờ của cây hốc mũi, điểm trước nhất ở cây vành của cái bờ hốc mũi. And the posterior portion of the maxilla is demarcated by the pterygomaxillary fissure between the maxilla and sphenoid bone. Thì chúng ta có một cái điểm nữa là điểm gai mũi sau. Điểm gai mũi sau là điểm nằm vùng của cây vòm miệng của cái sào mũi. Và cái điểm đó. This is a pterygomaxillary fissure, and this is maxilla, and this is sphenoid bone. Thì chúng ta thấy đây là cái cấu trúc là xương hàm, và nãy thầy chỉ đó là cái khe chân hướng hàm, tức là cái xương hàm đây và cái phía sau đó là chân hướng và cái xương hàm đây. And the most posterior portion of the maxilla here. Đây là cái phần mà sau nhất của cái xương hàm đây này. At that point, the inferior portion of the palate touch the pterygomaxillary fissure is the landmark called the posterior nasal spine. Thì cái điểm đó là cái điểm ở trên cái xương khẩu cái vòm miệng, đó là điểm sâu cùng tầm cùng của cái khẩu cái của mình nó được bởi cái phần đó là cái xương khẩu cái của tầm cùng của nó. And pterygomaxillary fissure is like this. Và cái khe trong lưỡi hàm là cái giống như cái giọt nước mà người ta đó là một cái khe giữa phía trước là xương hàm trên, phía sau là chân lưỡi, người ta có cái tên gọi là khe chân lưỡi hàm. Đây chúng ta là khe chân lưỡi hàm trên, nhưng mà khi dịch qua tiếng Việt người ta có cái tay lên là cái dàn giọt nước đó. And this represents the most distal medial point on the palate. Đó là một cái điểm nằm trên đường giữa gai mũi sau, là điểm nằm trên đường giữa tận vùng sâu nhất của cái vòm khẩu cái, mà chỗ đó là nằm trên xương khẩu cái, chứ không xương hàm trên như vậy. And ANS and PNS is the landmark located at the mid-septal gland, and the left image is the landmark in the dry skull. Đây là cái bên tay trái là điểm ANS, PNS trên sọ phô. Bên tay phải là điểm ANS, PNS trên một cái lát cắt trên cái phim mà ba chiều đó, trên cái phim của mình. It is not difficult to find the PNS because it is a very thin cortical bone layer, but ANS is usually burned out by the X-ray. It's very thin. Vì cái điểm PNS chúng ta thường gặp dễ dàng xác định, bởi vì lúc đó hai cái bản xương nó nhọn lại là dễ xác định cái PTX. Nhưng mà cái điểm ANS nó không dễ, bởi vì một cái gai mũi trước nó rất là nhỏ, và trên cái X quang thì cái ghi nhận của X quang nó không rõ ràng.
con cái pin ít nó cháy thì á, nó làm cho cái điểm A này có thể hơi khó mà nhìn ra. And this is a hand tracing of ANS and PNS. Đây là một cái hình vẽ bằng tay của cái vẽ phim bằng tay ANS. And the most anterior inferior portion of the maxillary alveolar bone, which touch the most forward maxillary incisor, is called supradentale. Dạ, thì chúng ta thấy từ cái điểm ANS và chạy xuống dưới chúng ta thấy có cái vành xương, xương hổ, cái màu xương hổ á, tức là cái chỗ đó xương hổ nó chấm dứt á, nó chạm vào cái răng á, thì điểm đó người ta gọi là điểm supradentale, tức là điểm trên răng. And supradentale in the dry skull. Trên cái sọ là chúng ta thấy đó là cái màu xương hổ, chỗ cái điểm xương hổ cao nhất mà nó chạm vào cái răng đó là điểm supradentale. And supradentale is located because to locate the A point. Thì cái điểm mà supradentale nó có ý nghĩa với chúng ta, bởi vì từ điểm supradentale chúng ta dễ dàng xác định được điểm A point là điểm A. The profile maxilla between the supradentale and ANS is usually concave here. Dạ, thì chúng ta thấy từ đường ANS đến đường supradentale mà chúng ta hai điểm đó mới được xác định là nó có một cái vành xương. Thì chúng ta nhìn từ phía bên người ta gọi đó là cái profile của cái xương xương hổ hàm trên á, thì chúng ta có một cái đường cong đó, nó là đường cong lõm. Most posterior point on the concavity between the ANS and supradentale is called A point. Dạ, và cái điểm lõm nhất của cái vành đó, của cái đường mà cong lõm từ điểm A để đến điểm supradentale, điểm lõm nhất đó người ta gọi đó là điểm A. A point is frequently used to define anteroposterior skeletal relationship of maxilla to either the cranial base or the mandible. Dạ, điểm A là điểm thường lấy được làm đại diện cho cái xương hàm trên. Trong khi chúng ta so sánh cái xương hàm trên với nền sọ, hay là so sánh xương hàm trên với xương hàm dưới theo chiều trước sau, muốn nói là xương hàm trên nó nhô nó lùi so với nền sọ, so với đường dưới, người ta lấy điểm A theo chiều trước sau. And point of A point in dry skull here. Trên sọ nghiêng á, trên cái sọ phôi chứ, thì cái điểm A là cái chỗ mũi tên nhỏ nó bị vào. And hand tracing of A point. Và đây là cái hình vẽ mà tay cái điểm A. And next structure is mandible. Và cái cấu trúc kế tiếp đó là xương hàm dưới. Mandible infradentale, Pogonian, B point, Lantern, Gonian, and Navier. Ở hàm dưới thì chúng ta sẽ có 6 điểm là infradentale, Pogonian, điểm B, điểm Menton, điểm Gonian và điểm Navier. And most superior anterior portion of the mandible can be noted as the outer cortical plate of the alveolar bone and the anterior of the most forward incisor. Dạ, thì cái điểm infradentale á, nó gần giống như cái định nghĩa của supradentale, đó là cái điểm mà xương hổ hàm dưới á, nó cao nhất của điểm xương hổ hàm dưới, nó chạm vào cái răng cửa dưới, đó là điểm infradentale, tức là điểm răng dưới, còn hồi nãy là điểm răng trên. And infradentale in dry skull. Trên cái sọ khô thì điểm infradentale nó nằm ở chỗ đó. And next point is Pogonian. Most anterior point on the mandibular symphysis or chin is called Pogonian. Thì điểm Pogonian là điểm nhô nhất của cái cằm xương, cái cấu trúc cằm và cằm xương. Cái điểm mà ra trước nhất của cằm xương đó là điểm Pogonian. And the Pogonian in the dry skull, as I've told you, position of Pogonian can be influenced by the head posture. Và cái điểm Pogonian là cái điểm nhô nhất của cằm xương. Và như chúng ta đã biết, các vị trí của điểm Pogonian theo phía trước sau nó bị ảnh hưởng bởi cái tư thế của đầu. Đầu ngửa ra là cái điểm Pogonian ra trước, thì đầu mà gập xuống nó nhìn xuống dưới đất ấy, thì cái điểm Pogonian nó nằm ra sau. But in patient with a severe dolichofacial pattern with a retreat mandible, it is difficult to locate the Pogonian properly. Thì ở một bệnh nhân mà dolicho tức là mặt dài và lại là cả hàm dưới lùi ra phía sau, cái hình thái của cái cằm nó rất là khó để chúng ta xác định được cái điểm Pogonian ở đâu. It is difficult to locate most anterior position. Thì rất khó trong trường hợp này để xác định được cái điểm Pogonian là nó nằm ở điểm nhô nhất của cái cằm xương là ở đâu.
And hand tracing of Pugonian point. Ở đây á, là vẽ tay á, của cây điểm mô vô trong lòng. Next landmark is B point. Và điểm kế tiếp đó là điểm B. Most posterior point on the curve between the infradentala and Pugonian is called B point. Và thì cái điểm á, mà điểm B là cái điểm nổi nhất ở đây cái đường viền giữa cái điểm mô cô nhông với lại điểm infradentale. Cho nên nó cái cách định nghĩa của điểm B là cũng tương tự như cái cách định nghĩa của cái điểm A vậy đó. Điểm A là chỗ supradentale đến này, còn này là infradentale đến vùng nhông, chỗ rộng nhất. Like Pugonian, the B point is also affected by it is also difficult to define with a retruded chin. Vì chúng ta thấy cái trường hợp này của bài bệnh nhân Dolico mà dưới đùi xác định điểm B rất là khó bởi vì chúng ta rất khó biết định vị nó là sao. And B point in dry skull and B point thì in chúng ta thấy hand cái tracing. bên trái là điểm B trên sọ và bên phải là điểm B trên cây vẽ bàn tay. And most inferior point of the anterior mandibular symphysis is called menton. Cái điểm thấp nhất của cái symphysis là cái cầm. Cái chữ symphysis là chúng ta hay dùng để chỉ cấu trúc lại cái chữ symphysis là theo cái nghĩa ngôn ngữ của nó là cái vùng nối xương, hay là giải phẫu học là nối xương. Trong cơ thể chúng ta có nhiều điểm nối xương, thì cái cầm của chúng ta là một cái cấu trúc có hai xương nó nối nhau trong cái mô học của nó, thì cái này gọi là symphysis. Điểm thấp nhất của nó là đây. Cái xương chậu của chúng ta, cái xương mu á, cũng có hai cái phần đó nối nhau, thì cái đó cũng là symphysis. Nhưng mà hễ mình nói symphysis thì mình là dân nha sĩ thì symphysis chỉ đây phải là chỉ dưới, hay là cái xương ức của chúng ta cũng có cái symphysis. Okay. It also can be affected by the head posture. Và nó cũng bị ảnh hưởng bởi cái head posture là cái tư thế của đầu. Cái điểm menton đó, đang chia sẻ bị ảnh hưởng. Cái cầm ngửa ra trước thì cái điểm menton lên cao, cầm gập xuống thì menton hạ xuống thấp. And point menton in CT image and hand tracing. Đây cái hình CT, bên trái là CT, bên phải là tên và đeo bàn tay. Đây điểm menton. And if the tangent is drawn contacting menton and the most posterior point on the border of the mandible, that point is called gonion. Cái điểm mà theo như thầy nói đây, đó là cái điểm mà đi qua menton là vị trí cái chỗ thấp nhất của cái bờ dưới xương hàm dưới, đó là điểm gonion. And a line drawn tangent to the lower border of the mandible from the menton. Thì đây chúng ta vẽ một cái đường tiếp tuyến từ cái điểm menton đến cái chỗ thấp nhất của bờ dưới xương hàm dưới. And these are the CT images of gonion point. Đây là cái hình ảnh CT của cái điểm And this patient came for the treatment of anterior crowding. Bệnh nhân này đến với chúng ta là bị với cái thang điện chính, là lý do đến khám là trên đường trước. You can easily make some problems for her, but as you can study in the yesterday, Chúng ta có thể là phân tích cái khám lâm sàng của bệnh nhân từ cái phân tích cái ca lâm sàng của bệnh nhân. but how about the supplementary analysis? Nhưng mà bây giờ phân tích symptomatic thì nói cái ca này như thế nào? Can you trace the inferior border of the mandible? Các bạn có thể vẽ được cái bờ dưới của xương hàm dưới không? And she already had the mandibular inferior border shaving and reduction genioplasty. Bệnh nhân là có một cái phẫu thuật là gọt bớt cái góc hàm cũng như là gọt bớt cái xương cằm. I guess she already she did have hypodivergent facial pattern regarding her class 2 molar relationship and chin broad chronicity. Cho nên cái khuôn mặt của bệnh nhân thì theo chúng ta thấy đó là một cái mặt ngắn. Here you can see ở đây the các chị thấy cái góc hàm của bệnh nhân đã bị gọt rồi. angle is missing here, Thì thiếu mất cái góc hàm. and some scar is Và here. chúng ta thấy có một cái số sẹo ở cái bờ dưới của cái cằm. So if the patient already have that kind of surgery, it is difficult to locate some kind of landmark.
Và cho nên đối với những người họ đã trải qua cái phẫu thuật thẩm mỹ mà có can thiệp tới gột khớp xương á, thì cái việc mà chúng ta xác định các cái đo sọ, đo đầu với họ rất là khó. And there's a constructed landmark called prognathium between the cogonium and band. Thì chúng ta có một cái điểm gọi là điểm dừng, tức là điểm này không phải là cái cấu trúc về phẫu, chúng ta nhìn cấu trúc về phẫu mà chúng ta chấm và chúng ta phải dừng lên. It is located between the tangent of blue line. Cho nên nó là một cái điểm nằm giữa hai cái đường vùng xanh ở đây. Tức là chúng ta có cái đường tiếp không tiếp cái bờ dưới xương hàm dưới và đường từ nason đi vô trong, chúng ta gặp nhau cái điểm đó. Nếu các chị lấy cái phần giác của trong đó đừng cái gì là điểm It also can be defined as the point halfway between the cogonium and landmark. và hoặc nếu không phải hai cái điểm này á, người ta tính một cách gần đúng á, người ta lấy cái điểm vô nhau, điểm menton và người ta trên cái đường cong của cầm giữa hai chỗ đó người ta chấm bên dưới thì điểm đó là điểm nát giọt. As a mandibular outline is traced to the angle of the mandible, the ramus intersect the inferior border of the cranial base. Có những cái điểm mốc khác mà chúng ta có thể phải dùng, đó là điểm articulare hay là có sự đậm là articulare. Thì các chị thấy cái vùng dưới của cái phần mà huyết cảm đó và cái bờ sau của xương hàm dưới, hai cái điểm đó nó giao nhau tại điểm đó là articulare. The point at which the posterior border of the ramus intersect the inferior border of the cranial base is easily identified and is called articular. Điểm này là giao nhau của cây bờ sau xương hàm dưới và cái vùng dưới của cái phần huyết cảm, và nó rất là dễ được xác định rất là dễ dàng. Điểm đây gọi nó là articular. And these are the landmark which we have located here. Đây là những cái điểm mốc mà cho đến giờ này chúng ta đã chấm được rồi đấy. Tức là thầy chỉ giới thiệu các anh chị những cái điểm mốc căn bản là như vậy. And from now on, I am going to demonstrate the tracing of the patient. I used to trace the film in this order. Thì bây giờ chúng tôi sẽ xin trình bày với các anh chị cái cách mà chúng ta vẽ phim, và khi tôi vẽ thì các trình tự, các cái bước tôi vẽ là như thế này. Đây là thầy đang vẽ cái đây là nằm đây symphysis and mandible body and teeth and soft tissue. và cái viên của mẹ. And usually start tracing from the cranial base. Và bắt đầu thường là vẽ bắt đầu từ nền sọ. The anterior cranial base tracing can start at the posterior clinoid process. Cho nên chúng ta sẽ bắt đầu từ cái phần ở cái nền sọ ở chỗ cái phần hố tuyến yên, phía sau hố tuyến yên. This is posterior clinoid process. Đó là cái mộn yên sau. Bắt đầu thầy vẽ từ cái mộn yên sau. Hố tuyến yên chúng ta có mộn yên trước, mộn yên sau. Moving anterior to outline the sella turcica up to the anterior clinoid process. Đó chúng ta thấy chúng ta từ các cái mộn yên trước và mộn yên sau chúng ta vẽ ra. Across the superior portion of the sphenoid bone and across the ethmoid bone to the posterior portion of the frontal bone. Từ cái mộn yên trước chúng ta vẽ ra phía trước, chỗ phần đó nó sẽ đi qua cái xương sàn, rồi nó sẽ có cái sàn sọ. The superior portion of the sphenoid bone and ethmoid bone forms a platinum sphenoidale. Thì chúng ta thấy ở cái phần này nó có một cái cấu trúc người ta gọi là mặt phẳng bước là platinum sphenoid. Đó là cái phần từ cái mộn yên trước nó đi ra phía trước xuống cái ở chỗ cái sườn sàn, cái đó nó nằm ngang cho nên người ta gọi là mặt phẳng bước. Cái cấu trúc đó mình có thể thấy trong phim nó gọi là đây, nó nằm ngang, nó hơi nằm ngang, đó là cái mặt phẳng bước. And for the completion of posterior cranial base from the posterior clinoid process, trace posteriorly and inferiorly down the back of the sphenoid and the occipital bone to the anterior portion of the foramen magnum.
Dạ, thì đó từ cái mỏ miên sau á, chúng ta sẽ vẽ ra phía sau để xuống cây dốc này rồi xuống cây phần X này của xương chậm. The smooth surface from the posterior clinoid process to foramen magnum is called clivus. Cái phần mà rất là phẳng, nó nằm ở từ cây mỏ miên sau đi tới cái điểm sau này là thành điểm bastion đó, phần đó nó rất là phẳng và nó đổ dốc, cho nên nha là các thầy tiếng Việt mình dịch là dốc của nền sọ. Cái dòng nền sọ nó giống như một cái dốc này. And trace the anterior portion of the occipital bone and the sphenoid bone to the sphenoidale. Dạ, thì chúng ta sẽ vẽ tiếp cái phần ở cái xương chẩm rồi đến cái phần bụng dưới, cái cánh lớn của xương bước, đến cắt, đến giao, đến cái mặt phẳng bướm. Mặt phẳng bướm là cái đường nằm ngang mà nãy mình nói. In dry skull, we have identified this part. Dạ, cho nên trên cái sọ khô chúng ta phải nhận diện ra cái đường đó, cái đường đó. We have identified this part in the. Dạ, chúng ta sẽ nhận ra cái đường đó. Và cái này chính là cái gì các anh chị? Cái này chính là mặt phẳng bướm này. Còn trên đó chúng ta có cái đường này nữa này. Đường này nó ở về phía bay hơn. Ok, dạ. At the posterior inferior point of the occipital bone and the anterior portion of the foramen magnum is Bayesian, as you know that. Dạ, rồi chúng ta thấy cái điểm tận cùng của cái dốc này là cái phần tận cùng của cái phần nền của xương chẩm. Cái điểm nhọn đó, điểm đó ngay trước cổ lỗ. And then here make easy to locate the point. Dạ, cho nên nó là cái điểm mà nó tận cùng đó là điểm bastion, và chúng ta thấy cái đỉnh của một trang điểm bastion và cái điểm boreon là thường nó nằm trên một đường thẳng đứng. And trace the heart tissue profile starting from the uppermost portion of the forehead. Dạ, cho nên mấy cái điểm này nó bị ảnh hưởng bởi cái vị trí của cái đó là cái điểm And there is a frontal bone. Đây là cái xương trán. And along the supraorbital ridge and along the entire outline of nasal bone. Dạ, đầu tiên chúng ta sẽ vẽ một cái đường đứng là đại diện cho xương bướm, vẽ xuống chúng ta coi thử. Chỗ đó nó có cái khuyết, nó có một cái đường khớp, nó chuyển qua cái xương trán. Hết cái đường khớp đó chuyển qua xương trán. And you have to mark the suture between the frontal bone and nasal bone, and it is an Asian. Nên ta phải có dấu một cái điểm đường khớp giữa xương trán và xương mũi, thường ở chỗ đó nó hơi lộn vô, nó khuyết vô là nó có một cái đường thấu quang nhẹ nhẹ, đó là điểm đó là cái đường khớp trán mũi trán mà mình sẽ xác định điểm này xong rồi đó. Most anterior portion of the frontal nasal suture is Asian. Thì cái điểm trên cái đường khớp đó, cái đỉnh đầu, cái phần nhô ra nhất của đường khớp, điểm đó là điểm nào sao? That is an Asian. Đó, cái điểm chấm màu đỏ đó là điểm nào? Đường khớp trán mũi và cái điểm nào sao? In dry skull, we are here. Trên cái sọ khô thì chúng ta thấy cái cấu trúc mà chúng ta vừa vẽ và điểm nào sao nó ở đó. And identify and trace the orbit. Sau đó chúng ta phải vẽ cái ổ mắt. And be sure to trace the lowermost portion. Và phải chắc chắn rằng là chúng ta phải vẽ được cái Lowermost portion. thấp nhất của ổ mắt. And trace the posterior orbital outline inferiorly and across the inferior border of the orbit and anterior curvature upward. Đó, chúng ta sẽ vẽ một cái đường thấp đó, rồi chúng ta phải vẽ lên trên thì chúng ta thấy cái bờ phần ngoài của ổ mắt á, phần ngoài của mắt mà trên cái phim sọ chúng ta sẽ thấy nó là cái đường ở phía sau. Trace the posterior side of the zygoma proceeding anteriorly and connecting with the lowermost portion of the orbit. Chúng ta cần phải vẽ một cái đường viền của xương gò má. Đó, cái đó người ta gọi là cái gợi chìa khóa. Is an outline of zygomatic bone. Với cái đường viền của ổ mắt. And then trace the
This area is also called the key ridge. Dạ, cái cấu trúc đó người ta gọi là cái gờ chìa khóa. Các anh chị hình dung tưởng tượng ra cái đường đó nó giống như cái chìa khóa của những mấy cái lỗ khóa hồi xưa. And orbits are bilateral structure and often shown as a two asymmetric structure or shadows. Dạ, thì cái ổ mắt á, là một cái cấu trúc có hai bên bên trái bên phải, cho nên nó có thể sự kiện thành hai cái đường trên phim sầu riêng, và hai cái đường đó nó có cái tính cách là tương tự nhau. And as I told you, we are tracing the shadow of the three-dimensional structure into two-dimensional. This key ridge is originally looked like this, and this shadow is expressed like that. Dạ, thì như chúng ta đã nói với các anh chị rằng là chúng ta biểu diễn một cấu trúc ba chiều nó thành một cái hai chiều ở trên cái ổ mắt của xương gò má. Cái cấu trúc và nó lên hình ở phim trên phim chúng ta là nó trên cái sọ các bạn như thế. And identify and trace the pterygomaxillary fissure. Bây giờ chúng ta cần phải vẽ cái khe chân nước hàm. A teardrop-shaped radiolucency that is between the posterior of the maxillary bone and spinal bone. Dạ, cho nên chúng ta phải có một cái cấu trúc nó dạng hình đột nước, nó nằm ở phía sau của xương nằm trên và phía trước của cái xương bước, thì cái cấu trúc đó gọi là cái khe chân nước hàm. In dry skull, orbit and the porion is really easy to locate, but not in a cephalometric. I read it right. Trên sọ cô xác định cái điểm là orbital, tức là orbital, và cái điểm là porion là dễ, nhưng mà trên cái sọ cô thì nhận định cái điểm nó dễ như cái phim không có gì nào. And this is a pterygomaxillary fissure. Đây là cái khe chân nước hàm. And trace from the pterygomaxillary fissure along the nasal floor of the maxilla to the anterior nasal spine. Dạ, thì chúng ta cần phải vẽ cái xương hàm trên từ gan phía sau ra phía trước ra tới cái gan phía trước. And trace the profile of the anterior maxilla ending at the neck of the most anterior maxillary incisor, that is the supradental. Dạ, thì chúng ta vẽ cái xương hàm trên, và nhớ là chúng ta phải vẽ từ điểm A để vẽ xuống đến điểm supradental. And trace the palatal side, palatal side of the maxilla. Và ở phía trong các chị phải vẽ cái vòng cổ cái. And trace it to pterygomaxillary fissure like this. Để chúng ta thấy có cái mô tả được cái xương hàm trên nó như thế này. And trace the maxillary first molar and most forward incisor, making sure the tracing of the incisor teeth and the inclination of all is matching the radiographic image as close as possible. Dạ, cho nên chúng ta càng thấy cái đỉnh của cái khe chân dưới hàm với lại cái điểm mà gai phía sau hai điểm đó nó gần như chạm với nhau. It means the size is not that important. The inclination of the long axis of incisor is important thing, and the long axis of the molar is important thing. Vẽ cái răng cửa hàm trên và răng cửa hàm răng gối hàm trên, cái hình dạng của nó không rất quan trọng, nhưng mà cái trục nó rất quan trọng. Cái trục của răng cửa hàm trên, cái trục răng gối hàm trên từ cây chốt đến cây bị cản rồi. And we have traced this part. Là chúng ta vẽ các cái phần đó răng cửa. And the mandibular outline, starting at the cervical portion of the most forward mandibular incisor, should be traced out. Và chúng ta vẽ răng cửa hàm dưới với cái vẽ cái đường viền của răng cửa hàm dưới mà nhô ra phía trước ngắt để làm cây thành răng cửa dưới. And mandible to chin and up the posterior portion of symphysis to the inner cortex of the mandible. Dạ, thì chúng ta phải vẽ cái symphysis, cây cằm đó, cái cằm mà bao quanh xương, thì cái cằm đó, cái phía trước nó phải lên tới cái điểm mà nãy mình làm là điểm infradental đó, thì xương đó, rồi cái đường viền ở phía trong lưỡi.
And trace the lower border of the mandible and posterior portion of the ramus. Và chúng ta vẽ cái bờ dưới của xương hàm dưới và phần phía sau của răng đây. And lower border of the mandible can be shown as two shadows. This is either an indication of asymmetry between the side or because of the magnification. Cái bờ dưới của xương hàm dưới nó có thể nó xuất hiện thành hai đường, hai cái shadow, hai cái bóng. Là lý do mình có hai cái bóng này, một là do là cái sự bắp lô xương của khuôn mặt, hai Sometimes, là do cái tư thế của đầu, và ba là do cái phép phóng đại và chụp hình. sometimes the patient does not have a symmetry, but there's a discrepancy between the lower border of the mandible. In that case, the patient did not locate the operator did not locate the corium earlobe properly. Yeah. Like this, earlobe like this. Có thể là nguyên nhân do cái người mà chụp phim á, họ đã định vị cái ear rod là cái que cắm vô tai không đúng, nó là cho nên nó làm cho cái đầu nó nghiêng, và khi chụp từ cái phim phía bên thì cái đầu nghiêng nó xuất hiện làm cho bờ dưới xương dưới thành hai đường. Không phải chỉ ở dưới thôi, mấy cái cấu trúc đôi á, bởi vì xuất hiện thành hết hai đường. And trace the condyle and the sigmoid notch and the coronary process. Dạ, thì chúng ta vẽ cái lồi cầu đến cái phía sigma đến cái mổ bẹt. And trace the mandibular first molar and the incisor. Vẽ cái răng mối hàm dưới, răng cửa hàm dưới, răng mối hàm dưới. Also, the axis is important. Và khi vẽ các cái răng này, cái trục của răng rất quan trọng, và mình vẽ cái răng rất là quan trọng đó. We have traced this part. Chúng ta đã vẽ được cái phần này. And trace the facial soft tissue outline smoothly down the forehead, incorporating the supraorbital bridge of the nose and tip of the nose, columella and nose. Và vẽ cái đường viền mô mềm từ cái trán xuống mũi, đỉnh mũi, rồi vẽ cái columella là cái trụ mũi. And the mental level for the chin and as much as of the throat as possible. Và vẽ cái cằm, tức là vẽ xuống dưới là cái môi với cằm nằm dưới. In its sense, the tracing is used to reduce the amount of information from the radial left to the mandible left. You can manage this, with this image, it is difficult to measure the anatomy and lots of information. But you can, if you make this only tracing, you can get information at the manageable level. Thì sau chúng ta vẽ xong thì chúng ta lấy cái hình này ra. Như vậy là chúng ta đã thiết lập được tất cả những cái dữ liệu cần thiết để chúng ta phân tích của các cấu trúc. And this is the typical tracing and the common supplementary landmark. Cho nên chúng ta sẽ xác định đó là kết thúc của việc vẽ nét, và chúng ta sẽ xác định các cái điểm mốc. So Các cái điểm mốc. you can start the tracing with a template. Và bây giờ các chị có thể bắt đầu vẽ cây phim, In the và các chị có morning thể tham you khảo cây bản mẫu mà này đã vẽ